Vâng, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ tiến hành sản xuất ra cái phân NPK bằng cái công nghệ ure hóa lỏng. Đấy, chúng ta cần chuẩn bị một cái bồn để chứa nước. Thì sau này chúng ta sẽ cho phân bón vào đây luôn. Thứ hai là cái máy khuấy. Cái máy khuấy thì nó gồm có một cái motor và một cái trục đứng và gồm những cái cánh khuấy. Thứ ba đó là cái máy châm phân. Cái máy này có nhiệm vụ là hút phân ở trong bồn và châm vào trong cái đường ống tưới của chúng ta nha. Thứ tư là các cái nguyên liệu phân bón. Nguyên liệu phân bón đầu tiên là N là đạm này. Đạm thì cái nhóm đạm mà chúng tôi sử dụng là đạm Phú Mỹ và đạm SA. Đấy. Đạm Phú Mỹ thì chủ yếu là lấy đạm, còn SA chủ yếu là lấy cái lưu huỳnh. Lân thì chúng tôi sử dụng lân DAP. Lân DAP có chứa tới 18% đạm, đạm dạng NH4 và lân 46%. Và nguyên liệu kali, chúng tôi sử dụng kali bột của Phú Mỹ chứa 61% kali, hàm lượng rất cao, 61%. Như thế là chúng ta đã có là NP và K, tạo thành phức hợp NPK rồi nhé. Và còn ở đây là các cái xô nguyên liệu chúng tôi đã chuẩn bị sẵn. Đạm thì đầu tiên chúng tôi có cái phân hữu cơ làm từ trứng gà, ure và sunfat. Ure chứa 46% đạm, sunfat chứa 21% đạm. Ure là dạng đạm dạng NH2, còn sunfat là đạm NH4. Chúng tôi có 3 loại đạm nhé: đạm, hữu cơ, ure và SA. Thứ hai đó là nhóm lân. Lân thì chúng tôi sử dụng lân DAP đây, hạt rất là đen nhánh. Phân này là nhập khẩu và đóng bao ở nước ngoài. Và kali chúng tôi sử dụng kali mốt, 61% kali, hàm lượng rất cao, giá rất là rẻ. Đây là trung vi lượng cao cấp, nó ở dạng tinh khiết. Chúng tôi đã khuấy tan nó vào đây rồi. Cuối cùng đó là chất humic tan hoàn toàn trong nước, làm tăng hiệu suất của phân bón, cải tạo đất và kích thích ra rễ một cách tự nhiên. Những cái video và những cái chia sẻ này sẽ được post lên cái Facebook Highlander Hoành hoặc là kênh YouTube Highlander Hoành. Các bạn muốn tham khảo thì có thể vào YouTube gõ tên Highlander Hoành là nó sẽ ra những cái video này nhé. Bồn này 1000 lít, chúng ta sẽ cho vào đây khoảng 500-600 lít nước. Đấy, và bắt đầu chúng ta cho phân bón vào. Bây giờ tôi sẽ tiến hành đổ các cái nguyên liệu này vào trong bồn. Đây là phân bón ure, chúng ta sẽ hóa lỏng. Đây là phân SA. Đây là phân sinh học làm từ trứng gà, mình đã có hướng dẫn trong những cái video trước. Tiếp theo là nguyên liệu lân. Kali chúng tôi sử dụng nguyên liệu là kali đỏ 61%. Tiếp theo nữa là nhóm trung vi lượng. Và cuối cùng bây giờ trong bồn phân bón này nó đã có đạm, lân, kali và trung vi lượng, bao gồm cả phân hữu cơ sinh học và humic luôn. Bây giờ chúng ta sẽ gắn máy khuấy lên để cho nó khuấy cho nó đều nhé. Chúng ta sẽ bơm thêm nước cho nó đầy nhé. Đấy, các bạn thấy là bây giờ như thế này, các cái phân tử phân bón nó sẽ được đảo đều ở trong cái bồn này. Thế là bây giờ chúng tôi đã có một cái hỗn hợp dung dịch NPK sản xuất theo công nghệ ure hóa lỏng. Nguyên liệu là ngoài nhập, đúng không? DAP là nhập từ Philippines và từ Hàn Quốc về. Chúng ta gọi phân bón này là phân bón ngoài nhập. Chúng ta để cho nó đánh khoảng cỡ 10 phút. Sau đó chúng ta sẽ bắt đầu tiến hành châm phân. Châm phân thì ở đây chúng tôi sử dụng một cái vòi này để hút phân bón ở trong cái bồn này nha. Chúng ta sẽ hút phân bón đậm đặc ở trong cái bồn này đi qua cái máy này. Đây là cái máy châm phân nhé. Và cái máy này sẽ có một cái vòi ra. Cái vòi ra này sẽ kết nối vào cái đường ống tưới của chúng ta. Đây, trên cái đường ống tưới chúng ta sẽ khoan một cái lỗ và gắn một cái khóa này vào đây. Thì cái phân bón nó sẽ đi vào đây và dòng nước nó đi ngang qua đây, nó sẽ đưa phân bón đi theo luôn. Dòng nước khi mới bơm nước thì nó màu trắng như thế này. Bây giờ tôi sẽ bật cái máy châm phân lên. Vâng, cái dòng nước nó đã chuyển qua màu nâu rồi các bạn.
Thì bây giờ dòng nước đã có phân là chúng ta bắt đầu chúng ta đi tưới cây thôi nhé. Đấy. Khi chúng ta tưới thì chúng ta sẽ tưới ở phía ngoài bờ này nhé. Đấy, chúng ta tưới trên cỏ luôn. Đầu mùa thì hiện nay tôi đang tưới cho hồ tiêu, nên tôi pha cái bồn này theo cái tỷ lệ là đạm cao nhé các bạn, lân và kali trung bình thôi. Đấy, đạm cao để ưu tiên để vọt đọt cho nó cái hoa nó mập. Nó là đâu là chắc ở đó. Cái hồ tiêu nó đang nhú hoa đồng loạt đó các bạn. Đấy. Chúng ta tưới phân thì chúng ta sẽ tưới ở trên cái bờ này nhé các bạn. Đấy, tưới lên trên cỏ luôn.